có những kẻ mượn máu để hồi sinh, nhưng phải dùng vĩnh viễn kiếp sau để trả nợ. Chuyện xưa kể lại rằng, tại một miền quê yên ả nọ, có đôi vợ chồng trẻ sống bên nhau dưới mái tranh nghèo đơn sơ. Người chồng tên là Ngọc Tâm, vốn tính tình hiền lành, chịu thương chịu khó, yêu thương vợ hết mực. Còn người vợ là Nhan Diệp, tuy nhan sắc mặn mà xinh đẹp, nhưng lại lười biếng, chỉ thích trải chuốt phấn son. Nàng chán ghét cảnh cơm rau dưa qua ngày, trong lòng lúc nào cũng mơ tưởng đến cuộc sống nhung lụa giàu sang. Đêm đêm, Nhan Diệp trằn trọc không yên vì mộng mị xa hoa, bỏ mặc tấm chân tình của người chồng nghèo khó. Nhìn này vợ, Chàng cất công trồng khóm mẫu đơn rực rỡ để vợ vui, nhưng với nàng, cỏ cây nào có nghĩa lý gì. Nhưng trời cao khéo trêu ngươi, vào một đêm mưa gió, bạo bệnh bất ngờ ập đến, cướp đi sinh mạng người vợ trẻ. Cánh tay ngọc ngà buông thõng, chiếc vòng vỡ đôi trên nền đất lạnh, báo hiệu duyên trần thế đã chấm dứt. Ngọc Tâm ôm lấy thi thể vợ mà khóc than thảm thiết, bóng chàng đơn độc in hẳn lên vách đất, ai oán giữa đêm trường. Sáng hôm sau, các bô lão trong làng đến khuyên can lo hậu sự, nhưng Ngọc Tâm một mực lắc đầu, quyết không chôn vợ. Chàng bán đi gia sản cuối cùng là con trâu, cầm chút tiền mọn trong tay, ánh mắt hướng về phía dòng sông xa xăm vô định. Chàng tìm đến xưởng đóng thuyền, dốc hết vốn liếng mua một chiếc thuyền nan nhỏ, có mái che đơn sơ. Tự tay chàng gia cố từng phen nứa, lợp thêm mái che thật kỹ để người vợ quá cố không phải chịu cảnh nắng mưa. Cõng cả trời thương nhớ trên lưng, chàng đặt người vợ vào lòng thuyền, bắt đầu hành trình ngược dòng tìm sự sống. Một nén tâm hương thắp lên giữa dòng sông, như gửi lời nguyện cầu đến tận trời xanh, xin cho phép màu đưa người trở lại. Chiếc thuyền nhỏ trôi cô độc giữa dòng nước bạc mênh mông, mang theo niềm hy vọng mong manh như ngọn đèn trước gió. Ngày lại qua ngày, Ngọc Tâm già đi trông thấy, râu tóc mọc dài, chỉ có tấm lòng là vẫn sắt son một dạ. Đông qua giá rét căm căm, sương mù giăng kín lối về, tấm áo rách tả tơi lúc này cũng chẳng đủ để che đi thân hình gầy guộc. Hè tới nắng cháy da thịt, đầu trần phơi giữa trời lửa, chàng nhường chiếc nón duy nhất che mát cho người nằm trong quan tài. Vượt qua ngàn trùng sóng dữ, đối mặt với dòng nước xoáy tử thần, ý chí của người chồng vẫn vững chãi như bàn thạch. Ngọc Tâm đi vào một vùng nước lặng như tờ, hai bên bờ hoa cỏ rực rỡ ánh tím, cảnh vật hùng vĩ lạ thường. Thuyền cập bến một hòn đảo đá dựng đứng giữa trời, nơi đỉnh núi tỏa ra làn khói trắng huyền ảo tựa chốn bồng lai. Từng bậc đá rêu phong trơn trượt như lưỡi dao cứa vào da thịt, máu và mồ hôi hòa quyện thấm đẫm con đường lên đỉnh. Lên đến đỉnh núi, mây trắng vờn quanh chân. Một vị tiên ông râu tóc bạc phơ đang điềm nhiên ngồi đánh cờ. Đặt quan tài xuống nền đá lạnh, chàng dập đầu vái lạy tiên ông đến đỏ cả trán, chỉ mong nhận được sự giúp đỡ. Tiên ông khẽ phất tay áo, bàn cờ hóa thành mây khói, ánh mắt người nhìn thấu tâm can kẻ si tình. Người chết vốn không thể tái sinh, nhưng lòng thành của ngươi đã thấu tận trời xanh. Ta sẽ cho ngươi một cơ hội. Tiên ông trao cho chàng một cây kim bạc, dặn rằng chỉ cần 3 giọt máu nóng từ đầu ngón tay là có thể gọi hồn về. Không chút đắn đo, chàng châm kim vào đầu ngón tay, ép ra 3 giọt máu, kết tinh từ tình yêu và sinh mệnh của chính mình. Từng giọt máu đào rơi xuống đôi môi lạnh giá, thấm sâu vào huyệt đạo, mang theo hơi ấm gọi hồn người trở lại dương gian. Phép màu linh ứng, hơi ấm lan tỏa khắp châu thân, lồng ngực phập phồng, nàng từ cõi chết từ từ mở mắt trở lại trần thế. Vợ chồng trùng phùng trong nước mắt, nỗi đau chia cắt âm dương giờ đây hóa thành niềm hạnh phúc vô bờ bến. Rời bỏ đỉnh núi lạnh lẽo, chàng dìu nàng trở về trần thế, gánh nặng trên vai đã được trút bỏ. Trên đường xuôi dòng về quê cũ, dòng sông vốn hung dữ nay bỗng trở nên hiền hòa, vui lây với niềm hạnh phúc lứa đôi. Nhìn bóng mình kiều diễm dưới nước, lòng Nhan Diệp bỗng dâng lên một nỗi chán chường không tên. Củ khoai nóng hổi chồng đưa, nàng cầm lấy mà lòng nguội lạnh. Khi người quay đi,
chút tình nghĩa phu thê cũng theo miếng ăn đạm bạc mà chìm xuống đáy sông. Thuyền lạc vào chốn phồn hoa đô hội. Kẻ bán người mua tấp nập, dòng đời hối hả cuốn trôi sự bình yên vốn có. Ánh mắt nàng rực lên ngọn lửa tham vọng. Cảnh phồn hoa trước mắt như một liều thuốc độc ngọt ngào. Một chiếc thuyền buôn lộng lẫy đi tới, bóng của nó trùm lên chiếc thuyền nan bé nhỏ, che khuất cả ánh mặt trời. Thuyền ghé vào một bến cảng sầm uất, cảnh tượng phồn hoa, gấm vóc lụa là, khiến lòng người thiếu phụ bắt đầu xao động. Trên mũi thuyền cao ngất, gã lái buôn béo tốt, phục sức gấm vóc lụa là, đưa ánh mắt ngạo nghễ nhìn xuống Nhan Diệp. Nàng hiện ra như một đóa sen trắng tinh khiết, vẻ đẹp thoát tục, khiến kẻ phàm phu tục tử kia phải sững sờ, thèm muốn. Gã sai người đem xuống, lụa là gấm vóc và hoa thơm quả lạ, những thứ xa xỉ mà cả đời nàng chưa từng dám mơ tới. Mịn màng quá. Nàng ngước mắt nhìn lên, nở một nụ cười lơi lả thay cho lời đồng ý. Gã thương buôn giàu có trên lầu cao đã buông lời ong bướm, dùng vàng bạc, gấm vóc để dụ dỗ giai nhân. Một cái vẫy tay đầy uy quyền, một dương vàng hé lộ sự giàu sang tột bậc. Hắn không cần nói nhiều, bởi ánh kim tiền đã thay lời mời gọi đầy ma lực. Nàng không chút đắn đo, dứt khoát đứng dậy, bước qua ranh giới của lòng trung thủy, để đến với sự giàu sang. Một bước lên tiên, nàng bỏ lại sau lưng chiếc thuyền cũ kỹ, bước chân ấy đã đạp đổ cả nghĩa tình phu thê. Khoác lên người bộ xiêm y lộng lẫy, nàng như cá gặp nước, nhanh chóng hòa mình vào cuộc sống nhung lụa. Ngọc Tâm trở về, lòng mừng thầm, có thịt, có gạo, hôm nay chàng sẽ nấu cho vợ một bữa cơm no nê để bù đắp. Thuyền không bến vắng, người đi rồi, để lại manh áo nâu sòng bạc màu, nằm chỏng chơ trên sàn gỗ lạnh lẽo. Nhan Diệp! Nhan Diệp ơi! Nàng ở đâu? Nó theo thuyền buôn kia đi rồi. Đừng tìm nữa, vô ích thôi con ạ. Một cái chỉ tay của người lạ đã đập tan chút hy vọng cuối cùng. Ngọc Diệp hối hả chèo thuyền đuổi theo, mỗi nhát chèo là một vết cứa vào da thịt. Máu hòa nước mắt rơi xuống dòng sông lạnh, nhưng nỗi đau thể xác ấy không thể nào so với vết thương đang rỉ máu trong tim chàng. Trên dòng sông rộng lớn, chỉ còn lại cuộc rượt đuổi không cân sức. Một bên là ánh sáng phù hoa, một bên là bóng tối tuyệt vọng. Bằng chút sức lực cuối cùng, Ngọc Tâm áp sát con thuyền nan vào mạn tàu khổng lồ. Chàng bám lấy sợi dây thừng, từng bước leo lên. Chàng lê bước lên chốn thiên đường giả tạo, thân xác tơi tả, ướt sũng của chàng như là một vết nhơ giữa bữa tiệc xa hoa. Không một chút giật mình, không một nét thẹn thùng, nàng nhìn người chồng Tào Khang bằng ánh mắt của kẻ bề trên, lạnh lùng và tàn nhẫn. Nàng về với ta đi. Ta đã bán cả gia sản để cứu nàng mà. Nàng quên rồi sao? Chàng nhìn lại mình xem, hôi hám, nghèo hèn. Ta sống lại là để hưởng vinh hoa phú quý, chứ không phải để chui rúc chịu khổ lần nữa. Cầm lấy rồi cút đi cho khuất mắt ta. Chỗ này không dành cho kẻ khố rách áo ôm. Ngọc Tâm gạt bỏ sự hèn mọn, đứng thẳng dậy giữa đám người cao sang nhưng tâm hồn mục ruỗng. Ta không cần tiền. Nếu nàng đã cạn tình, hãy trả lại cho ta những gì thuộc về ta. Cầm lấy. Của ngươi tất. Ta không cần những thứ rẻ tiền này dính dáng đến ta nữa. Không phải thứ đó. Hãy trả lại ta 3 giọt máu ta đã cho nàng để hồi sinh. Tưởng gì to tát. Có vài giọt máu bẩn, ta trả ngay. Một mũi châm đâm xuống, cạn tình cạn nghĩa, cũng là tự tay tước đi sinh mệnh mượn tạm của chính mình. Chuyện gì thế này? Lạnh quá. Cứu. Hương sắc tàn phai, mộng vàng tan vỡ, nàng rũ xuống như cánh hoa tàn trước gió, trả lại cho đời tất cả những gì không thuộc về mình. Kẻ tham sống sợ chết thì hoảng loạn tháo chạy, chỉ còn người chồng nghĩa tình đứng đó.
lặng lẽ tiễn biệt một kiếp hồng nhan bạc phận. Mất đi giọt máu sự sống, nàng không thể làm người, cũng chẳng thể làm ma. Nàng hóa thành loài côn trùng nhỏ bé, đời đời kiếp kiếp bay đi tìm người để đòi lại giọt máu đã mất. Thôi, nàng đi đi. Duyên nợ vợ chồng đến đây là hết. Cái thứ quỷ quái gì thế này? Tránh ra, đi ra đi. Dám đốt ta, mày chết đi. Ây da, cậu chết mất. Có ai không, đuổi nó đi cho ta. Ngọc Tâm trở về quê cũ, gửi lại nỗi đau vào dòng nước lạnh. Còn nàng Nhan Diệp, muôn đời vẫn mang hình hài loài muỗi nhỏ nhen, đêm đêm bay đi tìm lại sự sống mà chính mình đã vứt bỏ.